Xin chào tất cả mọi người, mình xin tự giới thiệu, mình tên là Lục Lan, mình sinh năm 1987. Hiện tại mình đang sống ở Cao Bằng. Mình bị trầm cảm sau sinh và có cuộc hôn nhân không hạnh phúc, đã từng có nguy cơ tan vỡ và rất nhiều lần muốn ly hôn. Thì hồi tháng 6 năm 2024 mình được một người bạn chia sẻ gieo duyên biết tới tri thức hai chân lý. Nhưng lúc đó mình nghi ngờ, mình chưa có niềm tin nên mình không học. Và tới mùng 1 tháng 9 năm 2024 có một người bạn học cấp 3 cũng đã từng bị trầm cảm sau sinh nặng và bị ảo thanh, ảo giác, thần thông. Bạn ấy áp dụng tri thức hai chân lý và đã khỏi bệnh. Sau đó bạn ấy có chia sẻ lại với mình. Mình bắt đầu học từ đầu tháng 9 năm 2024 bằng 3 quyển sách Nalanda. Trong quá trình học thì mình bị xung đột, đó là mình có bị chóng mặt với cả đau đầu và rất là buồn ngủ. Mình đọc được mấy chương ấy thì mắt díp vào, không đọc được nữa. Thế là mình dừng lại, mình lại nghỉ một lúc, sau đó mình lại tiếp tục đọc tiếp. Và khi mình đọc đến hết quyển 1 và một lần nghe video 60 video của thầy thì mình thấy tri thức rất là hay. Nó hướng con người vào làm những điều tốt, điều thiện và tránh những cái điều xấu xa, những điều không nên làm. Tiếp tục mình lại đọc lần 2, đọc lại lần 2 kỹ hơn và nghiền ngẫm hơn ấy, thì mình thấy nhiều giá trị tích cực hơn. Và cảm thấy lúc đấy mình thấy tâm mình chuyển biến rất là nhanh luôn. Nó cảm thấy là sao mà đọc sách sao mà kỳ diệu vậy. Tự nhiên đang mâu thuẫn với chồng, đang muốn ly hôn, với cả cuộc sống rất là bế tắc. Sau đó tự nhiên đọc sách xong ấy, với cả nghe xong lần 2 video ấy thì tâm mình chuyển biến rõ rệt luôn. Mình thấy trạng thái năng lượng của mình tích cực hơn, mình thấy thoải mái hơn và mình buông bỏ những cái khổ đau trong cuộc sống và mình chấp nhận. Sau đó là tình cảm vợ chồng tốt hơn rất là nhiều. Hai vợ chồng thì cũng chia sẻ với nhau, nói chuyện với nhau. Trước kia thì rất là ít có chuyện đó xảy ra, không chia sẻ, không nói chuyện, với cả trái ngược nhau trong việc nuôi dạy con cái. Rồi lại không rất là ít gọi điện nói chuyện với nhau. Nói chung là rất là xấu, tình hình rất là xấu. Nhưng mà khi mình học xong, mình học được hai chân lý 4 tháng, đến nay là 4 tháng, thì mình thấy mối quan hệ vợ chồng được cải thiện rõ rệt khoảng 60 đến 70% theo hướng tích cực tốt lên. Và hai người cũng nói chuyện với chia sẻ với nhau và cũng thống nhất cách dạy con cái. Khi mình áp dụng tri thức vào trong mối quan hệ vợ chồng ấy, thật sự là rất là thoải mái, tích cực. Mình cũng hiểu tại sao mình lại có một người chồng như thế. Và bây giờ mình cũng đang cố gắng học từng ngày. Những lúc rảnh ấy thì mình sẽ đọc sách với cả nghe video và lên nhóm đọc những bài chia sẻ của những người đã từng khỏi bệnh khi áp dụng phương pháp trị liệu bằng sóng thông tin của thầy Trường. Sau 4 tháng học thì mình chia sẻ một chút cảm nhận của mình về phương pháp chữa bệnh bằng sóng thông tin. Thứ nhất là cái phương pháp đọc sách thông qua 3 quyển sách của Nalanda, mình thấy là rất là tốt, rất là tuyệt vời, hướng mọi người đến sống có đạo đức, sống thiện, sống tích cực, giúp đỡ mọi người. Và thứ hai là giúp mình xóa bỏ những thủ tục lạc hậu từ hồi xưa để lại đến nay, ví dụ như là bói toán này, cầu cúng này, mê tín dị đoan này, giải hạn này, vong nhập, ốp nhập này, người âm theo này, ma quỷ này, vân vân. Sau khi mình học xong, mình sẽ giải mã được những hiện tượng trên. Tiếp theo là về những cái mối quan hệ giữa mẹ chồng nàng dâu này, với bố mẹ đẻ, với con cái, với anh chị em họ hàng, mối quan hệ giữa bố mẹ với con, giữa vợ với chồng, và giữa các mối quan hệ đồng nghiệp ấy, thì
rất là hài hòa và cân bằng ấy, khi mình áp dụng tri thức vào cuộc sống. Mọi người đang chữa bệnh bằng phương pháp hai chân lý ấy, tri thức vạn vật và tri thức giác ngộ, thì mọi người cố gắng lên. Thời gian đầu thực sự là khi mình học ấy, học với đọc sách thì mình không hiểu gì luôn. Mình đọc mình đọc 3 lần, mình đọc hết 3 quyển sách mà mình thực sự là mình trong đầu mình cũng không hiểu cái gì luôn, nhưng mà mình vẫn kiên trì, vẫn nỗ lực học. Sau đó dần dần mình mỗi ngày mình đọc, sau dần mình hiểu ra một chút, vỡ ra một chút ấy. Cho nên những ai đang tiếp cận mà học mà cảm thấy không hiểu ấy, xung đột nhiều ấy, thì là rất là tuyệt vời luôn. Đấy là mọi người đã điều trị theo đúng hướng đi của nó rồi ạ. Tiếp mình thì thay đổi rất là nhiều sau khi mình áp dụng tri thức vào cuộc sống. Trước thì mình cũng là một người sống rất là nội tâm, ít chia sẻ với mọi người ấy. Nên bây giờ thì mình cởi mở hơn, mình thoải mái hơn, với mà mình chia sẻ cho mọi người những cái mình hiểu biết trong cuộc sống, những cái chia sẻ cho mọi người, giúp mọi người làm được nhiều điều tốt. Không nên sát sinh động vật, phải biết yêu thương và yêu thương chúng. Và tiếp theo là mình thấy cuộc sống mình thật sự là ý nghĩa hơn. Sau khi mình học hai chân lý, mình thấy mục đích sống của mình thấy ý nghĩa hơn. Mình mỗi ngày sống thì nó sẽ cảm thấy vui vẻ, lạc quan, và mình cố gắng làm nhiều điều tốt hơn và có định hướng hơn. Trước khi chưa học hai chân lý thì thật sự là cuộc sống rất là tẻ nhạt, vô vị. Cứ đi làm về rồi ở nhà chăm sóc con cái, rồi làm những việc lặt vặt ở trong nhà ấy, cứ sống ngày này qua ngày khác, cảm thấy rất là chán luôn. Nhưng mà khi học hai chân lý xong ấy, mình thấy thật sự là rất là thích, và thấy mình sống một cách rất là tốt và ý nghĩa hơn. Nhân đây em xin chân thành cảm ơn thầy Trường đã nhiệt tình, đã cống hiến rất là nhiều cho tất cả mọi người, và đội ngũ admin ngày đêm nhiệt tình hỗ trợ giải quyết những câu hỏi thắc mắc, giải đáp của mọi người không quản thời gian. Và mình xin một lời nhắn nhủ tới mọi người, đó là mọi người đang chữa bệnh bằng phương pháp sóng thông tin của thầy Trường ấy, thì mọi người cố gắng và có niềm tin vào phương pháp mình chữa bệnh, vì phương pháp này không bị mất tiền. Mọi người không phải mất tiền, và đặc biệt nó cũng rất là dễ, tức là mình có thể đọc học lúc nào cũng được, lúc mình rảnh, không bắt buộc thời gian cố định, nên rất là tiện lợi. Mình thấy ấn tượng nhất là một câu chuyện của một bà mẹ đã 80 tuổi. Bà mẹ 80 tuổi, tóc bạc phơ, mà đọc sách Nalasnanda cho con trai của bà bị mắc bệnh tâm thần phân liệt hơn 20 năm, không biết gì luôn ạ. Tức là không có ý thức gì luôn, không hiểu, không nghe gì, mất hết ý thức rồi. Kể cả vệ sinh cá nhân anh ấy cũng không làm được. Nhưng bà mẹ có một niềm tin mãnh liệt, đó là đọc 3 quyển sách Nalasnanda cho con. Mặc dù không cần biết con có hiểu hay không, bà cứ kiên trì đọc hàng ngày, lần lượt hàng ngày, mỗi ngày vừa đọc vừa mở video của thầy cho con trai nghe. Và sự kiên trì của bà đã được đền đáp. Anh con trai thì đã bình thường trở lại và đã đi làm. Sau khi mình đọc được câu chuyện này thì mình cảm thấy thật sự là xúc động về tình cảm, tình yêu thương của một bà mẹ dành cho con. Mình cũng cố gắng học nhiều và hiểu nhiều hơn, để có thể mang một chút kiến thức của mình để góp phần cho mọi người, những người đang bị bệnh, có thể hiểu hơn về phương pháp này. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.